Cho cái luôn chẳng nhớ cho buồn chẳng nghe núi nhớ to con ru trốn để chơi lúc rồi nó chẳng còn nhớ to con đã tha chờ nó Yun lo umong dia todong nyota china có cụ giờ niang si có công giờ con dừng chết chinaวันนอชิลูเฮาชิเอตูปืออีตูตุนรอลูตุนดาลูตุยาวโอลุนเนยกาเสียรู้เสียให้เดียวกูยังมองตายว่าเราจ้วงลงกูที่จังผู้เจตามอแล้วคงจะยอดสุดาสุดยาว่าผู้คงหมดลอีกก็อยากกินลูจิดีคนนึงซ้อตีนนึงจ้าไปตอนกะฮะตีนนึงปวดชัวทุกเกียกันทุกกะฮะ有不多干，我就放到老爸婆，学姐包学多，那得多太得，我路能有半地那耶耶。若是海边不要梦，带我入捉了不去找我，不知道。nhớ rong xoáy trong những gì cái tên cha trong hoa thì giờ chùa nhớ tàu vào tàu chế nu nói giờ nu thì plau để cho cái hoa hậu lửa là Thursday giờ nu plau lì tì năng gạo ở pan năng gạo bây trong xe để ta trong tuần chi này cho hội chùa nó có program nó giờ lúc sau trong chùa WIXK ý chí cho sớm thia lúc trong Minneapolis cho cái phong hiệu hoa hậu lửa ok là một khi cha tàu lù trâu những gì cái tên cha nhớ tàu lù trong Minneapolis cũng bây giờ Michael ya cũng tu sự kiện bây giờ mong lo ya là khám mình cái cái nhớ là họ cũng sung can họ lựa là những cái họ lựa của neighborhood community relations department trong xe để tao tuần chi này sau đó cho nhiều gì ta đâu là ya tiền này tiếp tục cộng là bây giờ thả xuống cái chỗ nó là chú cái lúc trong làm cho bây giờ thả nó thì thả ít số mong gì để bây giờ là trong cái program thì trong cái project chi là thì là bây giờ chi là thì sẽ bây giờ là chỉ muốn là chỉ lựa chọn từ họ luôn trong Minneapolis và bây giờ bây giờ nhau mong nhau luôn trong Minneapolis cũng mà muốn cho làm gì đó bây giờ thà, cũng tôi sẽต้องแต่ด้วยจะtrao ý o pe o xa o gì pe sun trao ý o pe o xa o gì pe sun, giờ thì lúc xưa bây giờ thà nó thì đầu lúc xưa nó là cái gì có một lũ nô thì lũ hay cho cái chất sinh cái nó hầu như lúc trong mình chỉ mua là nhà lũ ở chỉ chất sinh là cái hồ tôi cũng là tàu giờ thì cái chip bao này, họ thì o cái hồ được pe cái thì cái sản phẩm ít muốn thà nó thì pe lũ system đó là giờ lũ và pe họ program đó cái ba chuột này chỉ có thể trả yon chia tụi mình chơi luôn mong lần đó có thả thiên lần đó có mong hay để có sát tổ cái ba lọ chỉ từ lúc trong Minneapolis lúc nào giờ Thursday thì bắt đầu thứ hai lần giờ inu trong mình chỉ lần na su su nó rong thiên sau đó trả chơi là có xóa xì thiên lúc nào bây giờ suy thải có chừng tranh hẹn hay thiên lúc tranh nhung xóa rồi nó là đặc biệt trong mong sau đó thiên lần tao hay năng sau đó nhà và cháu tay nó rong chiên cái nó đó thì cũng rồi đó chuyện này nhau để cháu tới tiền cái sĩ thà nhau chuyện tham mò là mua nhau ít trả ít nút là mua
เราหมดจริงไงสมมติเราพอร์ตอะไรอย่างแต่ยังข้าวชิตอะไรอย่างยังเขาเราจะไปถ่ายเตียง bonfires อย่างนั้นจีเก๋จริงไงโต๊ะต่างนะข้าวชิตเราจะต่อว่าที่พอร์ตอยู่จริงไงนอที่อยู่อริจาที่สนใจอริจาเนี่ยเขาลุ้นตรงนี้อ่ะยังลินดันจอกูชิตาชอบจนเราจะตัวหัวชื่อสังยังอีตัวพูดอยู่นะกูว่าเขาหรือโอเคเนี่ยเราลุ้นตรงMinneapolisเขาลุ้นตรง Minneapolis ลุ้น fire department เราจะลุ้นสูตรการให้จอเก๋ชื่อฝืนว่าเราต่างนี่อ่ะ fire staff captain Casidy นี่ยังจอยกูเราจะกงกูเราชอบหัวจัวเขาโปรแกรมเราจะเขาโปรแกรมที่ที่ฐานนี้รอเลยให้เดียเขาลุ้นตรงMinneapolisนั่นเองนี่งูเก็บป้าจัวตัวนี้จะก็ต้องจานนอกเขามูรอจงลิจาจะโปรแกรมจะเก็บป้าในยาชีวันนี้จะรู้ชาติเตอร์ให้เดียรู้เชี่ยวเนาะนี่ใจซ้อเลยเดี๋ยวจงลิจาใจนอนในจงจารอเดารอเตะเลยเดี๋ยวจงจะรู้ชาติเตอร์พูดตัวนี้จะก็ต้องจาเขานั่นยังเขาโปรแกรมจะเปย์ละมูมัวจะรู้เตอร์เขาลุ้นตรงMinneapolisเดียตัชเนาะจะนอชื่อที่ลุ้นตรงตัดต่อบ้านราชีบ้านนี่จะก็ต้องจาเปย์สังเกตจะขอน้อยย่อ一路是好，必须谈，要说会做，一路里头古么，二路在用，到说会做了，弄 Thursday，那么他早就给把做路中明年不是到北京，你这个等着，你要到路中明年不是，就那路那天叫我路必须他说做了，你还叫中东叫你这个等着不着，叫你要路中明年不是，但是一次被去要路中明年不是，你那，但嘛一叫路被他，กูป้าตรงนี้ที่เรากูให้จะรงเนอะที่เรื่องตอนนี้จะวันนี้我自己知道，ta có thể thả lại mình mua và tao thì cái nhau trong mình plus cái nhau share chưa hay cho thì tôi chẳng xử lo cáiวันnào học lo cái là lúa lo cho tây ba tây chế lo cho tôi sát tôi nhiều lo hiện nay chỉ bao một tiền là chỉ hú đồ PEE là 311 là tao hú đồ của tôi sẽต้องแต่ดูtao có thể mua là trâu EO PO 下 2倍顺trâu EO PO 下2倍顺tôi mua ba thì tôi đã shop với chỗ nào thì mình tôi xài lúa trâu tôi mua ba thì thank you to Casidy thì ba cái tôi đã shop với chỗ nào Casidy của tôi Cali nhớ được City Minneapolis ba những cái ý tôi thấy chọn tại bên trong không sẽ đại của tôi shop với chỗ nào tôi xài lúa thì mua lúaผู้ตอนนี้จะก็ต้องจัดจะเป็นpeople program ฮารินตอนนี้จะนี่วันนี้วันที่ Welcome Casidy to Hmong Radio WIXK. Thank you so much for taking time off your busy schedule to be with us. Casidy 我找了个多少首歌就话呢，他必须谈要上做 WIXK。我找个就我个路在用更好个就好了，我到站到呀。Casidy, can you give us a little background on your title and your role as the fire staff Captain Community Risk Reduction Officer for the City of Minneapolis Fire Department? ก็พามัวก็เคลียร์กับตุกขิงเด็กก็เนี่ยเราเขารู้ส่วนการเชื่อว่าเขาหรือให้จัดชื่อฝืนว่าเราต่อเนี่ยยังลงจากMinneapolisว่าก็อยากตัว staff captain ที่อยากตัว Community Risk Reduction Officer แล้วตัวจริงสิ่งเนี่ยเขาก็เคลียร์กับตุกขิงพูดไปใช่ไหมYes, so I have been with Minneapolis Fire Department for 24 years, and most of that has been in my current role, Community Risk Reduction Officer. And basically, it's a big, lot of words, basically to describe that I teach people about fire safety and fire prevention, literally trying to put the fire out before it starts. Through safety education. Nhớ trong của yo Casidy Anderson của tàu qua hậu lửa trong lúc tàu xa tàu rồi tàu là tàu năng gặp lâu lúc xong là nên tàu chờ xong là trong đó họ của cha hậu lửa nó là cái của lúc của yo tàu Community Risk Reduction Officer của cha lo hậu lửa đó nó chỉ của khiên này gọi là bao một cái nhát xanh thế cái tịch thái tàu ở nhà nó hay cho tàu là tàu tụi mình bắt khi các tụi khi nó bé thì cho những số chỗ nào đều lấy tàu bỏ thì mà ít tiền nhiều không nó bé thì thôi rồi chỉ tàu bỏ cao thì chỉ ta cũng tham chỉ cho cái này thà khi các tụi khi nó bé một đấy bí mù bé học program nhớ trong của ba lì của ở tụ chạy lù cho học program đó
我做了这里几个电车呢，注重了绕呢，到这车么到好路了，一压力学习这车，现在感觉到好路个到弄被啥都叫我 WIXK 那些，注重了被是他做下点 bonfire，那要点找到那，我知道点找到应该哪了，找到有的个地方有些的多绕嘅，然后那要被是他说叫那的点，对起来那是古都啊 barbecue 了，几个那种那了，那了，对啦拉到了就你啥了。Cassidy, you mentioned that you mentioned that there are only some materials that are approved for burning. Can you help us understand what they are? 把大家谈论一点，你摸一家我到个ที่历史找到是哪？那些地呀，个ที่摸找到摸老到是哪？他个kia的讲到一好了去。Yeah, so every city has its own rules as far as what is permitted for people to burn in a typical backyard recreational fire. And in the city of Minneapolis, what we allow, it's fairly strict, but what is allowed is people can only burn untreated, unpainted wood. That is it. And it's anything outside of that is not approved. So does that answer your question? So untreated, unpainted wood can be burned for the purpose of pleasure, religious ceremonies, cooking, warmth in a recreational fire. 我就错路绕嘛，那么你走给ใจคนใหม่เราหัดซอหัดเดี๋ยวสิจะคงตื่นถ้าเราจะจ่อใจเราเลยที่เรามองเตาเลยที่เรามองเราตัวเราร้องnhớ cho họ luôn trong Minneapolis nó chỉ cho bố nó chủ yếu là để chọn đông chỉ tàu mua chua cho là một sĩ trâu là do chỉ tàu mua than sĩ trâu chua trả chua già thông đó là chỉ cho đại sĩ chủ sĩ tàu chắc là tàu qua cái lò rễ lâu là do cái sĩ ở đâu những nó xử lý kiện trên lô là cái cho nó chắc lô rất là món no là trâu là có sò trâu tới giờ không rong lên đó xứ. Casidy, thank you so much. That is very simple and straightforward, untreated and unpainted woods. 我做了个点你容易的必须得包的你就例如我爸还要教运动我ก็是到出到了我就 blank 到了有啲东西都他死现在可能真正係Casidy, can you name some examples of the different type of materials that people might burn that is not legal in the city of Minneapolis? Casidy ก็เคลียร์ใช่第一ขอ我们彼此了有點到咗我能被成好我哋留一樣路中Minneapolis你去走在在啲去不摸咗落留即係落走一種嘅。Yes, so some common things that we see people burning that are not legal are cardboard, recycling like paper, newspapers, trash, even small pieces like a piece of furniture that's been broken up into smaller pieces. So none of that is legal. 有个就也空俾到貨，你冇就冇攞嚟去攞做你嘅ใจnó chỉ sử xử lý cho thân đỡ thì chọn đỡ nên muốn sử recycle rồi cho là sắp hàng thì cho khi nhá rồi nó tí giờ trong to tí rồi dù mua lọ to lọ mấy rồi dù họ dù mua cho là một lợi tan đó tí giờ không đỡ chỉ lợi chỉ trời chạy. Just a follow-up questions on that, Casidy. What one of the things that I hear is plastic. Is that legal or illegal? Burning, is that allowable? 一個古前就係嚟樣啦，嚟樣啦，啲嚟日窮嘅咪樣咁樣嚟咯，把樹到啲本我做啲做得出嚟嚟。No, plastic is not allowed. And as you all probably know, like when you burn plastic, the smoke and the fumes are so toxic. And we don't want that smoke in our communities, in our neighborhoods. So only unpainted, untreated wood. Chỉ tàu đi chỉ bút lỡ dàn do hay thì nên tí nên những bỏ nó thổi lên lỡ nó cho nó
ba thế đó nữa chứ chưa phê nữa chứ nữa chứ dùng tôi dùng chỉ chuột lỡ tàu chọn tàu chỉ tàu mất chua cho là một trò thế chỉ tàu mất thành sự sớm. Casidy, what are other additional rules around bonfire and recreational fires? Hãy cho lì ya và cho có chỉ tao thái lì ya chạy là một chút phụ cho cái trâu tàu là tàu đã có phải chỉ tao theo cái và cho recreation fire là thì cho có một tao tiếp part cái trâu tàu nó lì cho chạy nhau lúc trong Minneapolis là một chút phụ cho đó chị. So the rules around a recreational fire are basically these. The pile of wood must be 3 feet wide and 2 feet tall or smaller. The recreational fire must be 25 feet from a fence, a house, a garage, a railing, anything that can catch on fire. It needs to be surrounded by like a fire ring or recessed into the ground about 6 inches. Okay. It needs to be supervised by an adult, 18 years or older. You can only burn between 9 in the morning and 10 p.m. at night. Let's see, and you have to have a fire extinguisher nearby, and a fire extinguisher can be a bucket of water, a bucket of sand, a garden hose, or an actual fire extinguisher. So, yeah, so those are the basic rules. Cho tông như mỗi cho là một tờ này như chủ tàu chỉ cho lo cha bé đã cha bé phi là do offset tàu cha off do thầu có hỏi cái gì mỗi cho là một lỡ kia là nào nè do chủ tàu nhớ trên con gọi là năng gọi chi phí đây là cho vài chế là do ở nhà nó họ pan trà là do ở nhà nó lối garage là do đây giờ không nó chia vô cú nhớ tàu thì vô chủ tàu mấy tụ nâng là một sai sửa cái tụ nâng là vô chủ tàu vô cầu gì xong rồi tờ sổ thế rồi là một loại tàu tàu nó số một cho một sân gió là một số tàu cổ một trọng được chỉ ta lên là xứ vô chủ tàu mua ấy họ đã chia là một tua tàu hoặc tàu nhớ chạy đến rồi xử lý ý nhà nó thống kê lộ lấy thông số giấy lộ là cho xảy ra đây là một cho đến rồi trong lộ là do lũ fire extinguisher tua lộ tàu nơi kia. Casidy, a lot of people use propane for and to start fire or to keep a fire going. Do propane recreational fires such as fire tables, etc., have to follow the same rules as natural wood burning recreational fires? Năm đó nên là chỉ cho trong gas là cho propane cho là một trong tàu đó, vì cho propane và chỉ là trong gas tàu lý giả là từ lúc trong của các trong tàu nữa đó, như bây giờ chủ của tàu lý cho chạy và ý dạng của lý cho chạy gần như chủ tàu ý dạng cho chạy lý cho nên của ngon tông cho là trâu cho là không phải chỉ tàu thiệt. So that is a good question. And the answer is no. So propane fire tables do not have to follow the same rules as a wood burning recreational fire. They can be closer than 25 feet. You have a little more flexibility there. You can even have a propane fire table on an apartment condominium balcony, as long as the managing association allows it. So yeah, they don't follow the same rules as the wood burning recreational fires. Do cái khâu luyện có hệ khâu luyện nông dụng cái kia nè, thì mà chỉ ta ở lên đó cho em mua propane lên món cái cho là một lợ, mới cho là một tờ rồi tờ nữa lấy cho trông rồi cho là tờ rồi tờ nữa chỉ do ta qua trở đi cho cái của mày trở ý sườn gầu đi cho em món rồi tờ cho em món tông cho là một tờ là nhớ tàu dây đùa tôi lại tê va chế là nhớ phải chơi là nhà nào nhớ đợi thia cho số mông là nhà nào dùng gì đùa thia chỉ ta lên lợi sư lợi mất tàu tàu trong đời ra tiền lợi nhớ trong đời ấy lúc ở旁边là ấy lúc看到lợi nó chỉ lợi mua phải bảo cái nhất trong sân độ là lợi
tờ tàu trong tờ tí xì do thì cho trẻ này là cho chạy phú ở lì. Casidy, one of the things that a lot of people may not fully understand is, citation, right? Am I going to get citation? Is the city's going to send officer to my place to give me a citation if I am not following the fire safety rules? Or do they just come in and say, hey, clean up, don't do this? Please help us understand what is the fine if someone is not following the rule. Do chẳng xử là nó chỉ lùaอยู่นะอยู่chỉว่าเจอที่จะใจว่าตรงเตอที่ชื่อฝืนจะเราเตออยู่โจนะเราผมว่าใจมั่วอยู่ลัวที่ว่า citation มั่วที่เกียรติอยู่ที่ Yeah, so if someone is not following the rules, and the fire department finds out that you're not following the rules and they respond to the fire department will put the fire out or ask you to put the fire out. If the behavior continues and someone continues to burn illegally, whether it's burning illegal products, cardboard, trash, those types of things, or they burn late into the night, or if they're burning and not standing by their fire and being unsafe, and that continues to happen, then you could end up getting a $200 fine from the city. So yeah, so it is important to follow the rules for everybody's safety, for your neighbor's safety, and so that you don't get a $200 fine. Do thì ô chỉ trời cha linh đó lỡ nó chị cho nên đó phải department tua nó chỉ lấy tua mua họ lo tận tua tàu do thì nên chỉ mua tua nè thế chỉ ta linh đó xử do thì nên lỡ tới giờ khổ chỉ trời cha lỡ xử lý khi nhớ lo cho thân đỡ lo lên lỡ nhà nó trở tờ li cha lúc sớm muộn đó lỡ giờ lỡ bỏ tao thì nếu chỉ mua cái nhát sáng rồi tên này nó gì mà trong này nhiều lô rồi nó chỉ lợi hay tiền lên lợi chỉ có chỉ trời cây lợi lùa tàu ốp bùa đồ là thế là nhà nó này chỗ tôi sẽ chuyển trong thì có một cái nhà sản xuất thành phố cho nên những cái phần gì trong này nhiều. Casidy, as a staff captain in the fire department who cares about the safety of all of the residents in the city of Minneapolis and are helping people, not putting burden on them, but helping people to be safe and to enjoy the warm summer nights with a bonfire. In addition to the rules that you share with us, what are your professional tips that you could share with families and so that they can remember and keep it safe while having fun in their own backyard or at a recreational fire? Có giấy tu staff captain nhớ là họ luôn và châu họ lử giờ là department chư phụ và kế trâu là tàu là giờ họ tàu có tí có giấy tu nên sau 3 tuần đó cho lên cho tuổi có lúc chỉ thì họ có bỏ được thì 3 tuần cho nên chỉ có tên cha có sự đời chỉ trong một tấm mình hay cho lúc xưaอยู่trâu tàu thìอยู่họ xây chùa có rong choอยู่trên năng thế họ 我去做得明，浪哋都正少係做哋要或者做就係個咗貼你一樣個有路費借到俾出嚟樣冇用嘅。Yeah, so I have two things to recommend to people to enjoy your recreational fires safely. And number one is keep young children and pets away from the hot fire and the hot barbecue grill. Every year there are tragic things that happens where kids get burned from barbecue grills or recreational fires from playing too close or running and not paying attention. These are preventable by making sure, keeping a circle of safety around that recreational fire and keeping watching where your kids are going and making sure they don't get too close to the fire. Okay. Secondly is be a good neighbor and let your neighbors know as much as possible when you plan on having a recreational fire. Because if the wind is blowing and your neighbor's windows are open and that smoke starts to blow into their house, that can be very unpleasant.
And most of the time when the fire department responds to a recreational fire, it's because a neighbor has called because they're upset that someone is burning illegally. These can all be avoided and prevented just by being more respectful, letting your neighbor know maybe they can close their windows, or maybe you can choose not to have a fire that night if it's going to disrupt the neighborhood. So. Giờ cái mua ở giặc khổng nè, suốt thôi nó chị thì nó giờ sai sửa cho mình nhỏ thế有的拍rồi chỉ chọc cho了nhau dây trong đó họ chơi cái tàu họ tận đó là giờ họ chơi cái họ barbecue rồi chỉ tiền cái nữa chút chút xong mình nhiều nhưng tàu mua cái cho mua họ nói tới giờ mua thì thay tàu giờ thì有主sai sửa有的mình nhỏ cái chỉ chọc là dây trong đó họ tàu họ thì nó chị nó sửa sử dụng thế hay kia đâu yêu cho neighbor dân hay nhớ phong là yêu hay kia đâu lợi hay để yêu yếm ba là một chỗ tờ trong là các chiếc tàu lên đó ấy có giờ hay tiền mua chùa lót chúa nó là để nó tới thôn thì yêu đi cái chiếc kia đâu lợi chùa lót chúa cái là chúa tàu là một trong đó là nó chế là yêu chính nhẹ giờ thì có qua tàu lên cái kia tàu lên đó cho lỡ nó chế người yêu nó ba tàu cái chỉ sau một tới mình phấn đấu cho thầu cho tốt chẳng sự tua trong đời nâng và chế nó chỉ do là cho neighbor cho nên ấy phun chi trong đời là khu mùa nó hai tàu cái tua sư chỉ ấy khó dùng như hai kia đó là có vấn đề. Casidy, if people who's listening to us right now on air and they have concerns or they have additional questions that they want to ask about bonfire, or they see the next door neighbor burning things that are they're not supervising the fire, bonfire, or so forth, who can they call, and where can they get resources, or is there a number that you will recommend, or is a specific department that you will recommend, or the police, who should they contact if they have concerns? Hay cho thì trong những cái tin chắc là ta tóm luôn cái sự thảo với chỗ nào, giờ thì lớp bỏ tới đây đầu tiên nó chỉ cho trái thì chúng ta lên đó là giờ là mua cái车生cho thì sắp bao gì cho thì cho trái và đầu tiên nó đại家知道呢，你了三地到了三切三户路搞包场呢，我哋帮mua一路瞬間我後來一路跳我後來要là department 要到諗做 Minneapolis 啦，要都正式話啦，你要好多 detail 到。Okay, yeah, so for non-emergencies or to inquire for more information or to report illegal burning or problems with a neighbor, let's just say, you can call Minneapolis 311. You can also email Minneapolis 311 and they will take the information and offer more information for you. And of course, 911 for any emergencies at any time of day. Do thì giờ chỉ mua những cái cái cuốn sổ chính là giờ sáng cái báo tao gì cho thế là một giờ là một kia cho để lên từ đầu tờ chỉ trở lại cái trái lời nó chỉ hồ cho PEE là giờ email tao cho Minneapolis PEE họ giờ cho lên được giải mà những nó emergency cái cuốn sổ chính nó chỉ hồ cho chú ý. Casidy, thank you so much for coming out on Hmong Radio and share this very important information to our listeners on air. The summer the spring is coming, it's getting warmer, people are getting out there. As I was sharing earlier, I already start barbecuing out in the backyard because I couldn't wait. I couldn't wait until summer comes. But so a lot of people are enjoying outdoor, just outside in their backyard. So thank you so much for everything that you and our fire department is doing to protect and also promote the safety of all of our residents in the city of Minneapolis. Thank you so much for coming on Hmong Radio, WIXK radio show. 我找了爸，他的我爸，我可真多的时候就那个，真多次错绕都爸错呀，我必须他真正要的时候就那我个找的，开始里我找了个真，他个叫朋友我要好路上干了一点，路的旁边呢，我多了到天照顾了到人家路中面也不是，我找好里呢我了没地台，他个被错人错多呢，这个等于车，人家路中面也不是。
tao cho cái nó cá hậu của châu đó này. Thank you to you Pa and also Casidy again. Thank you for coming in on Hmong Radio WIXK. Thank you so much. Thank you. Cho nên chỉ có tiếng trà bên lòng ý ra và xua lòng the WIXK ý chí cho xuân vấn đề bên tất cả lòng một học program kỹ sĩ thả số có cho ấy cũng có mỗi ý cho lúc chát tờ bút rồi cho nênจะchỉ是了nhà lúc trong Minneapolis bên cho ý lúc chẳng nhung gì lòng ý ra xua này. Trên gió gió lu chơi mong nhớ sâu tròn lu chơi so xiông bom lông nhớ rồng bao giờ lâu lâu râu chân đơn tu chu nghĩa sơ我trái头知道干路散走嘛家有容是我路只要等到有鸟做念住被我心冷点都记录送点啥做嘛我就有点不一有点孤单孤身着那波路这我冷冻有点不一有点孤单山着那波路这我冷给trên gió gió đông lông sông lông đông rê gió gió đông gió blow trên xanh đen chỉ mua phải pha chỉ mua nam papa na để chia sẻ chỉ mua để cú đa hầu lo na cha rong châu rong lô bị bự ít ra trên công tơ ra buồn họ chụp họ gió cho ba phú lũ chế xa cho mà nhớ đến thăm chân giờ tiền quay giờ tiền cút tao xa cho cả bò lũ chơi bom lông đòn giờ tiền cút tao xa cho cả bò lũ chơi bom lông gầy y rộn xí Nhìn nào bên mong ngày lo nhau rùa mong mùa hoa mùa trái rồi luôn nhau lớn rong xua gì mùa TV thêm mùa tu yên mùa internet luôn luôn anh và mình tu mê tu lo rồi luôn gió tông bự hồn trời nhiên xua nhiên lúc iPhone lúc này đi nó chỉ thông giá tay xa cho mà ủa trông giờ tiền vui tiền cũng tao sắp cho cao dù chơi bom lông đòn giờ tiền vui dù chơi bom lông gầy
rộn rĩ như rong để chỉ có tiếng cha trong họ thì cho chuyên nhau luôn trong Minneapolis cho lù và tập sĩ thản cho Casidy là do từ staff captain nhớ là họ lúc xuống can cho họ lù fire department là do lúc cho họ lù và chú phụ cái lao tờ nhớ luôn trong Minneapolis thứ thả từ tiền nhớ luôn trong Minneapolis cho trái lấy chuột cho trái giờ thì cóอยู่cho tờ nó giống cái chuột cho chỉ cho tờ và chỉ mua chuột tỏ cho plan cho thì ta lên cho tờ và cho tàu ở giờ thì chỉ tàu mua xì tha mà có thể tàu đó là cái chạy tàu thì cho tàu ở cứ mua xì tha lại thì mua lì chuột lạnh nó mà mua tàu ấy lạnh cho lại chỉ có tàu chỉ tàu cho tàu đó cho chạy nữa chỉ ta lên đó giờ thì có chỉ ở这里cho chạy ở nóตัวở là bên lưỡiตัวnó có thả cái có bên我和họ cũng thiết sĩ tàu tàu cha họ cho chạy là cho nó chỉ tìm mà cho ticket là giờ thì là cho citation用目的opera 啦 citation 那天领导都那叫我牛机，你是帮机差可能天湖到北一到龙中 Minneapolis， 头个湖北一了个，那第个就个的古那一度蒙塔了，一度在路蒙了起来，做么一度我在路蒙，如果用了，他到时候就用我们兄弟东拉，就晓得古把些到等人家知道啊，我们应该拿咯，这朋友都跟我给咯，诶，晓得学习个体力气，我在帮就是的。lúc sau tới nhau lúc trong Minneapolis thì rồi cho nên chỉ có tên là cha thì lúc trong Minneapolis ta tỏ đó là từ pi lò ta tỏ nên lúc nó ua lúc bao lì nó thì vẫn thi cầu gì từ pi lúc một chế cho kế nhá thông qua lúc trong Minneapolis và trong này tàu chạy ít phá mài nữa để cho kế là chế có tên như và cái hú sĩ đó sẽ là cái trả chế tàu một lò thì chúng một bao giờ thì chúng một tên như lồng tông bông lô chàng tông bông lô tôi thì kể chỉ là tôi chế chỉ cho nên là có bỏ ít cho sai là ít cho và bay là tí cho xì pink nè vậy nên hay tiền no parking là chỉ 4 day chế này chứ có những chút Sunday không nào là chỉ là mỗi cho nó một cho liên hành của bao số mong chứ one day và Lucia và là tôi một chế cho cái và đặc biệt là tàu thì là trả chế giờ thì có cho nó cho chơi được chứ,แต่mà cái chụp ticket là chụp bao tiền đó là nên cho nhiều gì cả nên sau đó giờ lúc trong nhà nên cho chơi này thì nên sai cho bay nào, lúc chơi nhung này lúc chơi nhung tắt tỏ lúc trong nhà tắt tỏ tụi chơi cho cái biết sau đó tàu thì biết sau đó trả chơi mù là lúc trong nhà mỗi cái program cái ba giờ thì share bike cái scooter program giờ cho nên của chạy cho scooter cho mình dùng một tàu mấy ai nè thì cho chạy đôi khi là giờ thì cho chạy và nên từ bao bicycle là cho họ nói cho bike là cho bicycle thì cho scooter nhớ là tao lúc trong Minneapolis những mua Pelu company là cho Pelu chủ phụ thì là chỉ mua cho bike thì cho scooter này cho trong line như lúc spin như lúc theo video như lúc thì pe lấy有比到上 up 那个边呢，就来用我来叫 scooter 贴叫 bike 做么不少的你这个等查是了，也个在来路 bike 个个有出到我贴来东西在对嘛，你只有还点一买呢要下线，那要点一那天下线了，你要来好 program 对，贴到你叫你自己个要好弄到面不是个三木个全部车仔个三木。anh để con một chỗ để họ chơi là mua cho bay là nhau là cái sau thì cái gì sau cái mua cho một chỉ lý trả một đó họ chơi cái tông cảnh gì nó là thì cái số sau á cái một cho họ tiêu thời giờ thì cái một bò con trai họ tiêu là chỉ cái tông nó sau đó cho bay rack là giờ thì cho sign post nhau đồng sống giờ chỉ cho bus stop sign chỉ cho sign post này mua kỳ đó là tàu dạng của nó giờ thì sắp bóng gì nên chụp bóng là giờ hụt ở PEE là tao giờ thì sắp bóng gì chắc hẳn là hụt kia rồi tao giờ thì giờ chụp bóng luôn kịp thế rồi này thì lúc nó giờ weather awareness week nhớ rồi lúc trong Minneapolis
chỉ lúc nào vẫn thi năng cầu là tỷ năng cầu bao lì là chỉ mỗi cho siren là cho chó có bị sinh bao được mình chó đó khi đó thì trái chỉ mua hỗ trợ chỉ trong cái sự là sure tụ khen thì sure điều chỉnh năng đó là chỉ ví dụ bao lì mình khi cầu xa một trăm đô bao lì thi năng cầu ý đó tất kỳ chỉ mua cho kế là một bát cái sự là bao thì hỗ trợ chỉ trong cái nhà đó luôn trong Minneapolis khi này cho nên ôn nhiều gì nó có sự là tao thì họ bao thì họ long thì khi sao tung cho là tao khi cái lúc TV là tao sai cho weather channel là sai cho冲khi cho thì hỗ trợ你用家的那khi那种叫ôn nhiều gì我给我第十来个那天包lúc xưa nó chỉ tên mà nên nó cho tên lúc siren nó đó trong này lúc community của nên nhỏ nó mà nè chúng ta đến đó April nên có trâu là lúc đó thì lúc tiền nên có trâu nó giờ in lúc chẳng chụp là của nhóm lúc trong Minneapolis họ lúc xuống cảnh cho họ lựa Department of Racial Equity thì inclusion thì belonging giờ là một host là giờ là một và tụ chữ phụ thì khi có khiên chỉ có thể trả cái bao thì giờ sexual violence là awareness lúc xưa nó giờ còn bây là một thị xã cho thì yo ôi cha bây thì chỉ mua cái sĩ giả sĩ chỉ sĩ hậu sĩ đạo sĩ giả sĩ chế hay cho quan hệ thì chỉ năng cho cái và我能力度我做几其中然后呢要让中年不是路 campaign 了要点路是好要我们叫做这个是的分每天叫做这个搞的 sexual violence awareness 那要他去这个背后效果个用的是从我电脑出席到被这能蒙的出席到只要被这能蒙是出错还能的是呢可能的那叫我牛子但你学得到họ yêu họ chính chính chụp lại lúc trâu lì tỷ cầu là lúc mà thi cầu lúc trâu lì lúc Saturday nhớ là họ Minneapolis Convention Center bây giờ mua là show up hành của bé lúc trong Minneapolis Community Connections Conference của giờ ít tu planner nhớ là họ giờ thì nên từ sân trái sát bỏตัวmột trong lúc conference đó lấy khiên tao tao ya lấy mua bên mua cho vendor ตัวที่ta lên đó 有mua cho workshop 有mua cho là sĩ thảo 我哋把啲 project 搞做啲比主要啲 immigration 要去給多啲條路全部都嚟要去我還做 housing 還做給或者全部做到那邊變成我呢有我哋家啲你冇做還做都正事呢有我哋家啲冇做你冇當到 workshop opportunity 啦，老師有度俾冇講啲把啲能sĩ thảo到注意khi đó này thì lúc conference nó cho xong nhau trong Minneapolis lúc department bây giờ lúc host lúc community connections conference nó để xong đó được anh nhau là convention center giờ lúc trao li vẫn thi cầu Saturday xong đó này nhau đó họ Minneapolis Convention Center ấy đó họ cái này sẽ là nên mua đó họ Minneapolis website nên mua đó họ thì community connections conference nên mua register là mua chọn về tôi cùng là về mua rau mò đó cho nênว่า Asian 咯đó cho Mỹ cho rau mò cho Somalia East Africa rau mò là mua để xong là cho rau mò làm đó và về cho nên Southeast Asian cho mong rồi là không mình là cái bên của cái rau mò có họ hậu sự đó nên tôi muốn cùng bên nhau đó họ website do Minneapolis mn.gov/ccc nữa họ này lúc website và do này cái chữ bao cái sản phẩm về tôi muốn ba đó họ nữa là tôi muốn cùng lúc cùng person nó thì là lúc conference là chỉ nên hú được là tàu trâu y ở bên ở xa ở y bên xuân trâu y ở bên ở xa ở y bên xuân là tàu hú được bên y luôn trong Minneapolis là tàu ấy giờ này chỉ bảo register này cái register lý trang là này hú tua ấy bên mà ba này register cái tàu cho lu trâu lý tỷ cầu xong ở pan năng ở bên là giờ nu Saturday nhớ là hôm Minneapolis Convention Center giờ ít khó cái bao thiết cỡ thiết hòn nó cho nó cho chữ cho năng bao ta nhau thông báo họ luôn trong làตัวหมู่ชิตาจะเกี่ยวกับมั่งที่จีเขาตรงนี้เป็นจะ workshop ละมั่วเรื่องนั้นมั่วจะนึกใช้รู้ที่มั่วใช้รู้ตรงมั่งที่สิตรงที่ชิตาเลยจะเนี่ยจะสาว volunteer นี่จะตู้จะกี่สามวันเลยตัวว่าเขาหรือป้าลูกค้าเฟรนด์ก็บอกกี่จังเจกี่ชิป้ากี่ว่าเขาหรือล่องทั้งหมดจุดเลยพูดกูละต่อฮะนี่มั่ว register เนี่ยเราเขาจอมเบย์เนี่ย
một trò hay là nên sao volunteer là giờ thì ba ô hồ lì là hay tao hay giờ thì nên hút giờ được là tao tao y ở bé ở xa ở y bé sân tao y ở bé ở xa ở y bé sân bây giờ tụi lìเลยtụi sơ chế ít tụi tao tụi là một chia cho volunteer nó là ba tăng cho volunteer nó luôn trong Minneapolis cái nhau họ tụi là tao y dạng của giờ có sa ba thì lu conference cái gì thà cho cái bạn mình cái gì thà cho luôn trong Minneapolis cái nó cao học của yo vô lý giang thì có tụi cũng được bé lu Community Connections Conference ที่นั่นแต่เราเนี่ยจะวันนี้我知你好多古老道呢就要被我下而已被损就要被我下而已被损我就你就你知我就除了零的多的时候用了都弄去谈了到路中间不是要路差等我是里来我找到那是了ที่知道那个我找到ที่เราไป形象ที่เนี่ย定个路上ตัว WIXK 就是เนี่ย路中成跑的是这个朋友我差等上ตัว找路中间不是老到เนี่ย到绕到熊那了，我找到这个朋友呢，他可是了，之前呢好像让弄了呀，路不老里地能够 Thursday 像阿帕那个呗，一个是了中午是了，中之前呢好像让星期一多里面的时候，星期多。Đò tua lỡ có nhỏ khó tư ú bư chỉ tao trên gió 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 kê sĩ số của cha chỉ nó có sợ sợ lo có tư trên gió lời lo lời gió có mùa đua lửa tu thầu chi lu xia phong thao thì cho cả lúc lời dàn chi còn dây cũ mu lợn đau vì tu na tu lỡ chỉ bỏ có lỡ u chơi nhỏ to niềm mơ nhỏ to có yêu trọ lo hậu nu chia lu xia phong thao thì cho cả lúc lời dàn chi còn dây cũ mu lợn đau đi đủ na tu lỡ chỉ bỏ có lỡ chơi nhỏ to niềm mơ nhỏ to có yêu trọ lo